Bạn hãy thử quan sát loại hạt mầm này xem, trọng lượng của nó chưa tới 1 gam. Nếu chỉ nhìn qua, có lẽ bạn sẽ thấy trông nó thật nhỏ bé và tầm thường. Tuy nhiên, khi hạt mầm lớn lên, nó sẽ trở thành một loài cây vô cùng cao lớn. Đó là cây củ tùng khổng lồ. Một số cây đã hơn 3.000 năm tuổi. Cây củ tùng là loài thực vật lớn nhất trên trái đất. Không ai ngờ rằng khởi điểm của loài cây này lại chỉ là một hạt mầm bé nhỏ. Tuy nhiên, cây củ tùng cũng chỉ là một phần nhỏ trong lượng tài sản vô giá mà thực vật tự nhiên đã đem lại cho lịch sử nhân loại. Từ rất lâu, các loài thực vật đã khởi đầu sự sống bằng cách thanh lọc bầu khí quyển. Chúng hấp thụ ánh nắng mặt trời và cung cấp nguồn năng lượng cho trái đất. Chúng đem lại sự màu mỡ cho đất đai và mang hơi thở của sự sống đến với những vùng đất. Trong chương trình này, chúng ta sẽ tìm hiểu về một loài cây thuộc thế giới thực vật có sức sống vô cùng mãnh liệt. Loài cây này xuất hiện ở mọi nơi trên thế giới. Nó bao phủ khắp bề mặt trái đất và nó tạo tiền đề cho sự tiến hóa của các loài động vật, bao gồm cả tổ tiên của chúng ta. Câu chuyện sau đây kể về loài thực vật này. Những công trình này đã được xây dựng cách đây gần 1.000 năm. Thuộc khu di tích tín ngưỡng lớn nhất thế giới, những công trình nằm trên một khu đất rộng 200 km vuông. Đây là đền Angkor Wat ở Campuchia. Tại đây, bạn có thể nhìn thấy một trong những biểu tượng quen thuộc của nền văn minh nhân loại. Một biểu tượng vô cùng quan trọng đối với nghi lễ Phật giáo cổ đại. Đó là những bông hoa. Cánh hoa sen tượng trưng cho những ngón tay của chúng ta. Chúng chụm lại tựa như đang bày tỏ sự tôn kính đối với Đức Phật vậy. Hoa rất quan trọng đối với đạo Phật bởi nó thể hiện tấm lòng thành kính mà chúng ta dành cho Đức Phật, người đã tạo ra thuyết tự nhiên. Đối với những thầy tu này, những bông hoa có một vai trò vô cùng quan trọng. Đây mới chỉ là một buổi lễ của Phật giáo thôi. Hình ảnh những bông hoa còn xuất hiện trong nhiều nền văn minh của nhân loại. Chúng đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của chúng ta. Tuy nhiên, ta không thể nói rằng sự phát triển của các loài hoa có nguồn gốc từ sở thích trồng hoa của con người. Sự thật là kể từ khi loài vượn tiến hóa, những loài hoa đã tạo tiền đề cho sự sống trên khắp trái đất. Để hiểu thêm về những thay đổi mà các loài hoa đã đem lại cho trái đất, chúng ta hãy cùng quay ngược thời gian tới thời điểm mà bông hoa đầu tiên xuất hiện. Khoảng 140 triệu năm về trước, trái đất khác hoàn toàn so với hiện tại. Loài khủng long thống trị thế giới của các loài động vật. Lúc bấy giờ, những châu lục tách biệt cũng chưa tồn tại. Thay vào đó, trái đất chỉ có một đại châu lục duy nhất, đó là châu lục Pangaea.
Trên thực tế, đại châu lục cổ xưa này không hề xa xôi như bạn nghĩ. Vùng đất này nằm ở phía nam Thái Bình Dương, cách Australia 1.500 km. Đó là đảo Tân Caledonia. Nằm trong khu vực hoàn toàn bị cô lập với thế giới bên ngoài, hòn đảo này đã góp phần làm nên đại cương lịch sử thực vật trước khi những loài hoa ra đời. Thuở bấy giờ có 2 loài thống trị thế giới thực vật. Một trong 2 loài đó là cây conifer cao lớn thuộc họ Hỗ Thông thời Tiền Sử. Chúng còn có tên gọi khác là gỗ thông Cúc. Đây cũng là tên của thuyền trưởng Cúc, người đã có công khai phá hòn đảo này. Do số lượng loài thực vật ở thời kỳ cổ đại vô cùng ít ỏi, nên sự xuất hiện của các loài hoa đã góp phần đem lại sự đa dạng cho thảm thực vật trên trái đất. Những cây conifer này chủ yếu dựa vào các luồng gió để duy trì sự sống. Những hạt phấn hoa này là những tế bào đực của cây conifer. Con người phải khuếch đại hình ảnh tới 1.000 lần mới có thể nhìn thấy rõ những hạt phấn này. 2 chiếc túi phổi của tế bào sẽ bay theo hướng gió. Cộng thêm một chút may mắn, tế bào đực sẽ gặp được tế bào cái ở một ngọn cây khác. Tuy nhiên, để hỗ trợ quá trình thụ phấn này, mỗi cây conifer cần sản sinh một lượng tế bào lớn. Đôi khi điều này gây ra sự lãng phí. Mỗi cây có thể phát tán 10 tỷ tế bào. Một loài cây khác có khả năng sinh sản tương tự là cây dương sỉ. Các phương thức sinh sản của chúng cũng không nhiều. Do dương sỉ thường phát triển trong điều kiện môi trường ẩm ướt, nhiều đầm lầy nên chúng tận dụng dòng nước để vận chuyển những tế bào sinh sản. Cách chúng thực hiện quy trình cũng rất đặc biệt. Chúng giải phóng tinh trùng. Lượng tinh trùng này bơi tự do trong môi trường nước, rồi bám vào các cây dương sỉ lân cận để kết hợp với trứng, thực hiện quá trình thụ tinh. Khi quan sát qua kính hiển vi, bạn có thể thấy rõ ràng các tế bào đực liên tục quay tròn để có thể di chuyển trong nước. Chúng chỉ có thể bơi trong khoảng thời gian là hơn 2 giờ đồng hồ. Tuy nhiên, điểm bất lợi là loài dương sỉ buộc phải sống trong môi trường gần nước. Điều này gây ra những mối đe dọa không nhỏ đối với sự tồn tại của các tế bào đực. Tất cả các hạn chế này đều ảnh hưởng tới sự đa dạng thực vật ở châu lục Pangaea. Trên thực tế, số lượng loài dương sỉ không nhiều, số lượng loài conifer thậm chí còn ít hơn. Chúng chỉ chiếm 1% trong tổng số các loài thực vật mà chúng ta có ngày nay. Thuở đó, số lượng loài động vật cũng không nhiều. Các nhà khoa học đã tìm ra những vết tích của 700 loài khủng long khác nhau. Con số này có vẻ lớn nhưng cũng chưa là gì so với số lượng hơn 5.500 loài động vật đang tồn tại trong tự nhiên ngày nay. Đó là mới chỉ tính lớp động vật có vú. Có thể nói vào thuở xa xưa, thế giới khá là buồn tẻ. Mặc dù số lượng loài động vật, thực vật vô cùng hạn chế, nhưng cuộc sống trên trái đất vẫn tiếp tục diễn ra. Từ 140 triệu năm về trước, tại một khu vực thuộc Pangaea, một loài cây có phương thức sinh sản hoàn toàn khác so với cây dương sỉ đã xuất hiện. Loài cây mới lạ này đã góp phần làm thay đổi trái đất. Anh Bruno Foligani, một nhà thực vật học đến từ Tân Caledonia, đang nghiên cứu về giống cây này. Loài cây này chỉ phát triển ở Tân Caledonia. Đây là nơi duy nhất trên thế giới có loài cây này. Cây Amborella trichopoda có mối liên hệ với loài thực vật có hoa đầu tiên trên trái đất. Các nghiên cứu về hệ phân tử của loài Amborella cho thấy loài cây này có nguồn gốc từ những thực vật có hoa thời Tiền Sử. Do đó, chúng tôi cho rằng loài Amborella này đã xuất hiện sớm hơn tất cả các loài thực vật có hoa ngày nay.
Các nhà thực vật học cho rằng loài cây này ra đời khi một số loài thực vật khác bắt đầu biến đổi. Thay vì những tán lá xanh, trên các nhánh cây của chúng bắt đầu xuất hiện những bông hoa trắng có hình dáng tương tự như những bông hoa nở trên loài Amborella. Vẻ ngoài của bông hoa đóng vai trò rất quan trọng bởi nó sẽ là vũ khí để thu hút các loài côn trùng. Hình dáng, màu sắc của hoa sẽ cuốn hút côn trùng, góp phần cải thiện quá trình thụ phấn, đồng thời giúp cho quá trình này diễn ra dễ dàng hơn. Vào thuở xa xưa, loài côn trùng thụ phấn duy nhất có lẽ là bọ cánh cứng. Thuở đó loài ong chưa xuất hiện, những chú bọ này đã mang các hạt phấn hoa từ cây này sang cây khác, góp phần giúp quá trình thụ phấn diễn ra suôn sẻ. Phương thức sinh sản của các loài thực vật đã không còn phụ thuộc vào hướng gió như loài cây conifer hay phụ thuộc vào nguồn nước như loài dương xỉ nữa. Thay vào đó, côn trùng sẽ trực tiếp mang phấn hoa tới các loài cây. Đó cũng là phương thức mà những loài hoa ra đời. Siêu lục Pangea bị xé lẻ tạo nên hình thế của các tiểu lục địa. Trải qua quá trình hình thành, các lục địa này bắt đầu có những đặc điểm địa hình và khí hậu vô cùng khác nhau. Những dãy núi xuất hiện. Những sa mạc có sức nóng khủng khiếp. Với những loài thực vật luôn phụ thuộc vào hướng gió hay môi trường nước như cây conifer hay dương xỉ, thì địa hình khắc nghiệt này khiến chúng không thể thực hiện quá trình sinh sản. Trái lại, các loài thực vật có hoa lại hoàn toàn có khả năng thích nghi với môi trường này. Khoảng 140 triệu năm về trước, các loài hoa bắt đầu xuất hiện tại những vùng đất khắc nghiệt. Cũng giống như những loài hoa ở công viên quốc gia Tanquar Caru tại khu vực Nam Phi. Rất nhiều loài hoa nằm dưới những lớp cát sa mạc này. Mỗi năm, những trận mưa chỉ kéo dài 2 tháng. Các loài thực vật chỉ có thể tận dụng cơ hội hiếm hoi này để thực hiện quá trình sinh sản. Vậy chúng phải làm cách nào để lựa chọn đúng thời điểm thụ phấn? Chúng bắt đầu phát triển về màu sắc. Hàng trăm loài hoa khác nhau với những màu sắc vô cùng khác nhau. Dù đó là loài hoa cúc châu Mỹ, hoa diên vĩ hay hoa bong bóng, thì chúng đều có những màu sắc đặc trưng. Rất nhiều loài hoa còn sử dụng chính những màu sắc này để thu hút các loài côn trùng. Những loài côn trùng sẽ vận chuyển các hạt phấn từ cây hoa này tới cây hoa khác, kể cả khi các cây này nằm cách rất xa nhau. Các loài hoa cũng có những cách thức chuyển màu vô cùng khéo léo. Nếu chỉ nhìn qua, bạn sẽ thấy những cánh hoa này thật mượt mà. Tuy nhiên, khi phóng to hình ảnh, bạn sẽ phát hiện ra cấu trúc thực sự của chúng. Trên thực tế, bề mặt của cánh hoa không hề mềm mại chút nào, lý do bởi chúng được hình thành từ rất nhiều hạt mắt nhỏ. Mỗi hạt mắt này có chức năng giống như một lăng kính. Chúng phản chiếu và làm nhiễu xạ ánh sáng. Chúng giúp cánh hoa trở nên tươi sắc hơn nhằm thu hút các loài côn trùng. Tận dụng màu sắc vô cùng khéo léo, những loài hoa lại càng trở nên tuyệt vời hơn. Các loài côn trùng có khả năng nhìn thấy lớp quang phổ ánh sáng, hay còn được gọi là tia cực tím. Thông thường, mắt người không thể nhìn thấy những tia cực tím này được.
Rõ ràng trong mắt của chúng ta, màu sắc của những bông hoa hoàn toàn khác so với những gì mà các loài côn trùng nhìn thấy. Những điểm sáng tối trên cánh hoa giữ vai trò vô cùng quan trọng bởi chúng chính là yếu tố thu hút các loài côn trùng. Chẳng hạn như đối với loài ong thì màu vàng neon cho thấy cây hoa này có nguồn thức ăn vô cùng dồi dào. Tuy nhiên, ngay cả khi những cây hoa đã được thụ phấn, chúng vẫn phải đối mặt với một trở ngại lớn. Đó là bởi các cây con của chúng sẽ phải tồn tại trong môi trường hạn hán suốt những tháng còn lại của năm. Tại vùng đất Karoo này, thời tiết khô hạn có thể kéo dài tới 10 tháng. Để duy trì sự sống, các loài hoa phải áp dụng một biện pháp khác. Đây cũng là yếu tố tạo ra những tác động không nhỏ tới sự sống trên trái đất. Đây là hạt mầm. Hạt mầm có những khả năng mà chúng ta không ngờ tới. Những hạt mầm này thuộc về cây hoa Canna indica. Chúng được đặt trong một chiếc lọ nhỏ chuyên đựng đạm. Chuyện kể rằng, trong cuộc chiến tranh giành độc lập lần thứ nhất diễn ra tại Ấn Độ vào thế kỷ 19, những người lính đã sử dụng hạt giống thay cho đạn chì. Trên thực tế, những hạt giống này có vỏ ngoài rất cứng. Bên cạnh độ lợi hại không kém gì đạn bắn, những hạt giống này còn có khả năng nảy mầm thành cây. Ta chỉ việc gieo chúng xuống đất và chờ đợi để xem điều gì sẽ xảy ra. Tuy nhiên, việc sở hữu một vỏ hạt cứng chưa phải là lợi thế lớn nhất. Những hạt giống của các loài cây có hoa thừa hưởng một ưu thế mà không phải loài thực vật nào cũng có được. Ưu thế này càng trở nên rõ nét khi các cây hoa bước vào giai đoạn thụ phấn. Sau khi được côn trùng chuyển tới một cây hoa khác, hai tế bào của hạt phấn sẽ đi thẳng xuống bầu của nhụy hoa. Tại đây, tế bào này thụ tinh với trứng để tạo nên cây con. Tế bào thứ hai lại thực hiện một nhiệm vụ hoàn toàn khác. Thay vì tiến hành tạo ra cây con, tế bào này sẽ đóng vai trò là nguồn thức ăn cho trứng đã được thụ tinh. Có như vậy, quá trình thụ tinh kép mới được hoàn thành. Đây chính là yếu tố đặc biệt chỉ có ở các hạt mầm của cây hoa. Các hạt giống này có thể không nảy mầm trong vài tháng hay thậm chí vài năm. Chúng chỉ lớn lên khi gặp được những điều kiện môi trường thuận lợi. Với những hạt giống cây Canna indica, đây chính là cách chúng phát triển. Sau khi được dùng làm đạn bắn, 4 tuần sau các hạt giống được gieo xuống đất, nảy mầm thành những cây hoa nhỏ. Thật tuyệt vời! Khoảng 100 triệu năm về trước, các loài hoa bắt đầu sinh sôi nảy nở, bao phủ khắp mọi nơi trên trái đất. Chúng đem sắc màu của cuộc sống tới những vùng đất cằn cỗi. Với vẻ đẹp muôn màu của các loài hoa, những vùng đất này đã thu hút sự chú ý của các loài động vật. Để có vẻ đẹp lộng lẫy đến như vậy, loài hoa sở hữu một khả năng phi thường. Các loài thực vật sở hữu những yếu tố nổi bật mà không phải loài sinh vật nào cũng có. Những chiếc lá của chúng có thể thu nạp nguồn năng lượng từ mặt trời, rồi chuyển hóa nguồn năng lượng ấy thành thức ăn. Sau đó những bông hoa sẽ tiếp nhận nguồn thức ăn này. Từ đây chúng đem lại những tác động không nhỏ tới thế giới của các loài động vật. Nguồn thức ăn này chính là mật hoa. Nhà sinh vật học Timo van der Niet đang nghiên cứu về loại chất lỏng tuyệt diệu này. Đây là hoa thiên đường. Loài hoa này chứa một nguồn thức ăn dồi dào, giàu dinh dưỡng.
Đó chính là mật hoa. Tôi đang cầm một kim tiêm. Giờ tôi sẽ nhẹ nhàng đặt nó vào trong bông hoa này để lấy một chút mật hoa. Có lẽ một trong những lý do vì sao các loài thực vật phát triển nhanh, đó là bởi chúng có thể sản sinh nguồn năng lượng dồi dào, hay còn được gọi là mật hoa. Mật hoa có một vai trò quan trọng trong mối liên hệ giữa thực vật và các sinh vật hỗ trợ quá trình thụ phấn. Nói cách khác, nhờ có mật hoa, các loài thực vật có thể phát triển ở mọi nơi trên thế giới. Chúng có khả năng thích nghi với mọi môi trường và mọi loài sinh vật, bao gồm cả loài chim và các loài động vật có vú, hay điển hình nhất là loài côn trùng, một sinh vật sống chủ yếu dựa vào mật hoa. Những con kiến đang đem loại chất lỏng này về tổ. Mật hoa chính là một trong những yếu tố làm nên sự ra đời của một số loài côn trùng mới. Mẫu hóa thạch tuyệt đẹp này thuộc về một loài ong cổ đại. Con ong này hẳn đã bị mắc kẹt trong lớp nhựa của một cây hoa. Những con ong có hình dáng tương tự đã xuất hiện từ khoảng 100 triệu năm về trước. Tổ tiên của các loài ong chính là ong bắp cày, những kẻ săn mồi hung dữ đã lựa chọn phấn hoa và mật hoa làm nguồn thức ăn chính thay cho thịt. Trải qua quá trình tiến hóa, lớp lông trên thân ong ngày càng dày lên, điều này giúp chúng thu được nhiều phấn hoa hơn. Với hàng trăm ống kính nhỏ, con mắt của chúng có thể nhìn thấu những bông hoa. Những ống kính này chứa các tế bào đặc biệt có chức năng nhận biết các tia cực tím. Nếu không có các loài hoa thì những con ong đã không tồn tại. Tuy nhiên, bằng cách tận dụng côn trùng để thực hiện quá trình thụ phấn, các loài hoa lại tự gây ra cho mình một vấn đề đáng lo ngại. Sau khi con bướm thu hạt phấn từ một bông hoa, rất có khả năng nó sẽ đem hạt phấn này tới một cây hoa khác loài. Nếu điều đó xảy ra, quá trình thụ phấn coi như thất bại. Hạt phấn đó sẽ không còn tác dụng nữa. Để giải quyết vấn đề này, các loài hoa lại sử dụng một biện pháp khác. Nằm dưới những vách núi thuộc bờ biển Nam Phi là những khóm hoa óc phê. Loài hoa óc phê không có mật. Thứ duy nhất chúng có là hạt phấn. Tuy nhiên có một điểm đặc biệt, đó là chúng cất giấu kỹ những hạt phấn này. Nhị hoa có cấu trúc xoắn, đặc biệt giúp các hạt phấn không bị côn trùng lấy mất. Chỉ duy nhất một loài có thể lấy được phấn hoa óc phê, đó là ong bắp cày cái. Bằng cách đập cánh liên tục, nó có thể dễ dàng lấy phấn hoa. Để hiểu rõ hơn về quá trình này, bạn có thể tái tạo lại cách rung cánh của loài ong bắp cày bằng một đôi đũa. Bạn đập nó vào một vật cứng rồi đặt nó thật sát vào vị trí bao phấn. Bạn có thể thấy bụi phấn đang rơi ra ngoài. Khi con ong bắp cày cái đáp xuống một bông hoa, nó đã kịp thay đổi tốc độ rung cánh để có thể lấy được phấn hoa. Nó đã mở được bao phấn. Mối quan hệ duy nhất giữa loài ong bắp cày và cây hoa óc phê này sẽ đảm bảo rằng các hạt phấn hoa được đem tới những cây hoa khác cùng loài. Các loài hoa ngày càng trở nên đa dạng hơn. Và bằng cách đưa mật hoa vào chuỗi thức ăn của mình, côn trùng lại càng góp phần làm tăng số lượng các loài hoa. Các loài côn trùng như ong, bướm và sâu bướm thường sử dụng chiếc lưỡi dài để hút mật hoa. Các loài chim hút mật khác cũng bắt đầu xuất hiện. Chẳng hạn như loài chim ruồi, chúng sở hữu chiếc mỏ dài, một công cụ hoàn hảo dùng để hút mật hoa loa kèn. Loài chim ăn thịt tu căng này là kẻ thù đáng gờm của chim ruồi. Vào khoảng 120 đến 90 triệu năm về trước, nhờ có những loài thực vật có hoa này, quá trình tiến hóa của các loài động vật mới đạt đến thời kỳ huy hoàng nhất trong lịch sử thế giới. Siêu lục địa Pangaea bị chia tách, tạo thành nhiều khu vực nhỏ mà chúng ta đang sinh sống ngày nay.
Các loài hoa đã bao phủ khắp các vùng đất. Chúng đã chế ngự các loài conifer và dương xỉ cổ đại để giành quyền xâm chiếm một nửa trái đất. Chúng không chỉ đem lại sức sống cho những vùng đất, mà chúng còn thay đổi hình dạng của một số khu vực trên trái đất nữa. Đây là vịnh Hạ Long của Việt Nam. Tại đây thảm thực vật phát triển mạnh với rất nhiều giống loài. Địa hình của Việt Nam nổi bật bởi những đỉnh núi cao cùng những vách núi đá vôi hiểm trở. Với tên gọi vùng núi đá vôi, tất cả tạo nên một khung cảnh đặc biệt, thậm chí còn mang nét đặc trưng của đất nước Việt Nam. Chắc hẳn bạn sẽ đinh ninh rằng chính những biến đổi địa chất lớn đã tạo nên vùng đá vôi này. Tuy nhiên, đây là một nhận định sai lầm. Lý do bởi 90 triệu năm về trước, trên khắp bề mặt trái đất, các loài hoa đã bắt đầu phát triển rực rỡ theo một cách thức mà ta không thể ngờ tới. Chúng mở rộng môi trường sống của mình bằng cách tự nhân rộng trong những khu rừng nhiệt đới rộng lớn. Hầu hết các loài cây trong những khu rừng này đều thuộc giống thực vật có hoa. Cây chuông vàng này đang trong thời kỳ ra hoa. Tất cả các loài cây đều đang thực hiện một nhiệm vụ. Đó là sử dụng những chiếc lá để đưa lượng nước trong thân cây ra ngoài. Chỉ cần cho lá cây vào một chiếc túi bóng, bạn có thể nhìn thấy quá trình thoát hơi nước của cây. Chỉ trong vòng 2 giờ đồng hồ, chiếc túi đã trở nên ẩm ướt. Nước được thải qua những lỗ khí nhỏ nằm ở bề mặt lá cây. Nếu quan sát kỹ, bạn sẽ phát hiện ra những đường gân lá. Những đường gân này có nhiệm vụ đưa nước tới mọi cơ quan nằm trong thân cây. Những cây hoa có số lượng gân lá nhiều gấp 4 lần so với các loài thực vật khác. Điều đó đồng nghĩa với việc lượng nước thoát ra từ những loài cây này là rất lớn. Trên thực tế, một cái cây có thể đưa ra ngoài khoảng 5 tấn nước mỗi ngày. Hiện tượng thoát hơi nước ở cây chứng tỏ rằng từ 9 triệu năm về trước, các loài thực vật có hoa đã góp phần tạo ra sự ngưng tụ ở những đám mây, từ đó dẫn tới những trận mưa lớn. Lượng nước mưa ngấm vào đất, sau đó lại được các loài thực vật hấp thụ. Từ đây chúng tiếp tục quá trình làm ngưng tụ những đám mây nhằm tạo ra những trận mưa liên tiếp. Trên thực tế, 80% lượng nước trong các khu rừng nhiệt đới có nguồn gốc từ chính các loài thực vật có hoa. Nước mưa ngày càng có vai trò quan trọng đối với sự phát triển của các khu rừng. Ngày nay, bạn có thể nhận ra tầm quan trọng của nước mưa đối với những thảm thực vật thuộc thế giới ngầm. Nằm sâu bên trong khu rừng nhiệt đới miền Trung Việt Nam là hang Sơn Đòn. Đội thám hiểm hợp tác giữa hai nước Anh và Việt Nam là một trong những đội đầu tiên thực hiện hành trình khám phá mê cung bí ẩn này. Hang Sơn Đòn là một trong những hang động bí ẩn mới được khám phá ra trên thế giới. Đoạn hang này dài gần 2 km.
Dòng nước đã làm xói mòn đá vôi và tạo ra một đường hầm khổng lồ. Những giọt nước này đều xuất phát từ khu rừng rộng lớn nằm phía trên hang động. Nước từ khu rừng nhỏ giọt liên tục, góp phần tạo nên những vòm hang khổng lồ. Thế giới ngầm của các loài thực vật có hoa. Khi khám phá mê cung bí ẩn này, ta có thể tìm thấy mọi loài cây tuyệt đẹp của thế giới thực vật. Nằm sâu trong hang động là một khu rừng nhiệt đới rộng lớn. Cách mặt đất 200 mét, những vòm hang đã biến mất, nhường chỗ cho các loài thực vật có hoa. Anh Vũ Anh Tài là nhà thực vật học tới từ Trường Đại học Quốc gia Hà Nội. Điều ấn tượng nhất của tôi đối với hang Sơn Đòn đó là cái thực vật ở đây là có thể nói nó là một cái điều có 102 trong cuộc đời nghiên cứu khoa học của mình, và cũng như sự tham khảo của tôi đối với lại các cái hệ thực vật khác ở trên thế giới, thì thấy rằng là cái hệ thực vật ở đây nó được hình thành một cách hoàn toàn đặc biệt, bởi vì nó là một hệ sinh thái nguyên sinh, chưa có sự tác động của con người, và đồng thời cho đến thời điểm này thì có thể khẳng định được là tôi mới là người đầu tiên và duy nhất đến đây nghiên cứu về cái thảm thực vật ở hang Sơn Đòn. Và theo các cái nghiên cứu của tôi ghi nhận được cho đến thời điểm này, khi tôi đang đứng ở đây thì tôi đã ghi nhận được 105 loài thực vật thuộc về 3 nhóm thực vật, 3 ngành thực vật. Trong đó thực vật có hoa là có 92 loài, còn lại là thuộc nhóm dương xỉ và các cái loài thực vật chưa có hạt. Cây hoa chuối này có khả năng thu hút sự chú ý của loài bướm phượng cũng như các loài côn trùng khác. Những loài thực vật có hoa đã góp phần tạo nên cảnh sắc đẹp tuyệt vời của núi rừng hùng vĩ. Trong điều kiện môi trường ẩm ướt, sương mù dường như bao phủ mọi vật. Các loài thực vật hấp thụ lượng nước ẩm đọng lại rồi thoát hơi nước ra ngoài. Quá trình thoát hơi nước của cây đã diễn ra trong khu rừng nhiệt đới nằm phía trên hang, nay được lặp lại tại cánh rừng thu nhỏ này. Các hang động được hình thành phía dưới những khu rừng nhiệt đới rộng lớn nhất thế giới. Lượng nước đọng lại trong những hang động là yếu tố gây nên hiện tượng biến đổi khí hậu. Khi quá trình bốc hơi diễn ra, nước sẽ hấp thu lượng nhiệt và làm mát bầu khí quyển. Rừng nhiệt đới Amazon có nhiệt độ thấp hơn những nơi khác tới 5 độ C. Theo vòng tuần hoàn, những mạch nước ngầm làm xói mòn những hẻm núi, tạo nên những ngọn núi lớn và hình thành địa hình karst rất đặc trưng của châu Á. Bạn sẽ bất ngờ khi phát hiện ra rằng chính những thay đổi nhỏ xuất hiện trên lá cây hoa đã góp phần tạo nên các đặc điểm địa chất này, chứ không phải do các nguồn năng lượng ngầm khác. $65 triệu năm về trước, các khu rừng nhiệt đới đã phát triển mạnh mẽ. Ban đầu chúng tập trung ở khu vực xích đạo, sau đó lan rộng ra khắp trái đất.
3/4 số loài thực vật trước đây giờ đã trở thành những loài cây có hoa. Chúng đem lại môi trường trong lành, nhiều màu sắc cho hàng triệu loài động vật. Dường như trái đất đã không thể làm gì để chống lại sự thống trị của các loài thực vật có hoa. Tuy nhiên, sự thống trị này không kéo dài mãi. Ngoài vũ trụ, một thiên thạch có chiều rộng 10 km đã rơi xuống trái đất. Lực ma sát của nó tương đương với hàng tỷ quả bom bị ném xuống thành phố Hiroshima ở Nhật Bản. 70 tỷ tấn đá vụn nổ tung theo chiều quỹ đạo thấp. Các nhà khoa học gọi chúng là những vật phóng. Với tốc độ rơi chóng mặt, các vật phóng này tạo sự ma sát với khí quyển làm tăng nhiệt độ của trái đất lên tới hơn 200 độ C. Từ đây chúng gây ra những trận cháy rừng trên khắp các vùng đất. Đây là một trong những thảm họa khủng khiếp nhất trong lịch sử tự nhiên của thế giới. Thảm họa này chính là nguyên nhân gây ra sự tuyệt chủng của loài khủng long. Đồng thời nó cũng gây ra những ảnh hưởng lớn tới các loài thực vật. Các nhà khoa học cho rằng những hậu quả mà thảm thực vật phải hứng chịu sau thảm họa thiên nhiên này là vô cùng nghiêm trọng. Bên cạnh các trận cháy rừng liên tiếp, những vật phóng còn tạo ra các đám mây nitrit và sulfur dioxide. Yếu tố chính gây nên những trận mưa axit, hủy diệt hoàn toàn các loài thực vật. Bruce Carson là một nhà sinh thái học. Ông lặn lội tới khu vực núi lửa để xem xét những thiệt hại mà nó đã từng gây ra đối với các loài cây. Hiện giờ chúng ta đang có mặt tại khu vực núi lửa Wakari, thuộc vùng đất White Island của New Zealand. Đến nay, ngọn núi lửa này vẫn còn hoạt động. Đây là khu vực bị tàn phá nặng nề, đồng thời nó cũng là nơi diễn ra các quá trình hồi phục của thảm thực vật sau thảm họa núi lửa. Đối với các loài thực vật, chắc hẳn hậu quả gây ra bởi vụ nổ thiên thạch cũng khủng khiếp không kém gì những thiệt hại mà vùng đất White Island phải hứng chịu sau trận phun trào núi lửa. Thảm thực vật đã bị thiêu rụi bởi các trận phun trào núi lửa diễn ra liên tiếp. Cũng như các mảnh vỡ thiên thạch, những làn khói bốc lên từ miệng núi lửa đã gây ra những cơn mưa axit. Mưa axit là một thảm họa đối với các loài thực vật có hoa. Giờ đây mối liên hệ giữa chúng và các loài động vật đã không còn nữa. Lý do bởi các loài thụ phấn bấy giờ đã bị tuyệt chủng. Đó cũng là lý do vì sao sau khi thảm họa thiên thạch xảy ra, dương xỉ là một trong những loài thực vật hiếm hoi xuất hiện phổ biến trên trái đất. Các loài cây đã tàn lụi, chúng bị đốn ngã và mục rữa. Có thể nói chính những điều kiện này đã mở đường cho quá trình phát triển mạnh mẽ của loài dương xỉ. Những cây dương xỉ đã có thể thống trị thế giới thực vật trong hàng trăm năm, thậm chí hàng nghìn năm. Tuy nhiên, theo thời gian, vị trí của loài cây này đã bị thay thế bởi các loài thực vật chưa có hạt. Cuối cùng, các loài cây có hoa cũng xuất hiện trở lại, tái khẳng định vị trí của mình trong thế giới thực vật. Những điều kiện tự nhiên đã giúp các loài cây có hoa sinh sôi nảy nở. Giờ đây chúng tiếp tục trở thành những yếu tố căn bản quyết định sự sống còn của các loài thực vật này. Những cánh hoa sặc sỡ thu hút sự chú ý của các loài thụ phấn. Còn mật hoa là nguồn thức ăn chính của các loài côn trùng này. Sự sống của các loài hoa chủ yếu dựa vào những loại hạt tuy nhỏ nhưng có giá trị tới hàng trăm năm. Đó là những hạt mầm.
Sau khi mảnh thiên thạch rơi xuống phá hủy bề mặt trái đất, các hạt mầm lại giúp những loài hoa một lần nữa thống trị thế giới thực vật. Một lần nữa, mối quan hệ giữa cây hoa và các loài động vật lại không thể tách rời. Loài khủng long đã tuyệt chủng. Tuy nhiên, một loài động vật khác xuất hiện thay thế vị trí của chúng, đó là loài động vật có vú. Những cây hoa đã phải nhờ tới các loài động vật có vú để giúp chúng phân tán hạt mầm. Ở đất nước Thái Lan, các chợ nổi là những nơi buôn bán nhiều loại hoa quả nhất. Việc kinh doanh này cũng là biện pháp giúp phân tán các loại hạt không chỉ trong cự ly vài mét mà còn có thể lên tới vài km. Những loại quả đáp ứng nhu cầu về thực phẩm của con người. Những người buôn bán hoa quả đem gieo trồng các loại hạt. Theo lý thuyết, các loại quả chỉ thực sự phát triển từ chính các loài thực vật có hoa. Lớp cùi căng mọng đã từng là một bầu nhụy của hoa, nó bao bọc quanh hạt mầm đã trưởng thành. Hương vị ngọt ngào của các loại quả đã thực sự thu hút các loài chim cũng như các loài động vật có vú khác, thậm chí một số loài còn ăn cả hạt. Đó cũng là lý do vì sao ta có thể tìm thấy hạt trong chất thải của một số loài động vật. Quả thật, sự phát triển của bất cứ loài hoa nào cũng đều có chung một mục đích. Chúng đều trở thành nguồn thực phẩm ưa thích của con người. Sự ra đời của các loại hoa quả là một trong những bước tiến hóa lớn của môi trường tự nhiên. Ban đầu chúng chỉ đơn thuần là những bông hoa nhiều màu sắc, vừa có nhiệm vụ thu hút con mồi, vừa là lớp màng bảo vệ hạt bên trong. Chỉ đến giai đoạn cuối cùng, chúng mới phình to và trở thành quả chín mọng. Năm 55 triệu năm về trước, nguồn thức ăn chủ yếu của các loài động vật có vú thời cổ đại là hoa quả. Trên thực tế, nếu không có nguồn thức ăn này, chắc hẳn các loài động vật đã không thể tồn tại. Sự ra đời của một trong những loài động vật này cho thấy sự liên hệ giữa các loài hoa với lịch sử nhân loại. Chúng đang sinh sống tại khu rừng quốc gia Thái Lan Khao Sốc này. Các loài linh trưởng thoát ẩn thoát hiện sau những lùm cây. Anh Norberto Asensio là nhà khoa học chuyên nghiên cứu về các loài động vật linh trưởng. Anh đang nghiên cứu về cách kiếm ăn của loài vượn trong khu rừng này. Chúng tôi thích thú với công việc tìm kiếm hoa quả trong rừng. Tuy nhiên, việc kiếm ăn này không hề dễ dàng. Bởi không phải nơi nào trong khu rừng cũng có hoa quả. Cây chỉ kết trái theo mùa. Chính vì vậy, lượng hoa quả mà những con vượn kiếm được là vô cùng hạn chế. Món ăn ưa thích của các loài linh trưởng như vượn cáo, khỉ và tinh tinh chính là hoa quả. Điều này quyết định tới vai trò của các bộ phận trên cơ thể chúng. Các loài linh trưởng có kỹ năng hái quả tuyệt vời. Bàn tay khỏe cộng với cơ ngực và vai săn chắc giúp chúng dễ dàng trèo lên các ngọn cây. Đây đều là những lợi thế quan trọng mà loài người chúng ta được thừa hưởng từ tổ tiên của mình. Có thể nói, tất cả những đặc điểm hình thể này đều nhằm phục vụ nhu cầu ban đầu của loài linh trưởng cổ đại. Đó là nhu cầu hái quả để ăn. Tuy nhiên, chính điều này lại gây trở ngại cho các loài thực vật có hoa. Do nhu cầu ăn uống quá nhiều, đôi khi các loài linh trưởng vội vàng hái quả ngay khi quả chưa chín. Điều này đồng nghĩa với việc chúng đang làm lãng phí các hạt mầm. Vậy làm sao để hạn chế sự lãng phí này? Tới giai đoạn chín,
Các loại trái sẽ có vị ngọt, mọng nước và vỏ ngoài của chúng có sắc màu tươi rói. Sắc màu tươi mọng chỉ xuất hiện khi quả đã hoàn toàn chín. Điều này giúp cho các loài linh trưởng dễ dàng lựa chọn những quả chín. Norberto đang tìm hiểu vì sao màu sắc của hoa quả lại ảnh hưởng tới sự phát triển của thị giác. Thuở xưa, hầu hết các loài động vật có vú, bao gồm cả loài linh trưởng, chỉ có khả năng phân biệt 2 gam màu. Số lượng màu mà chúng có thể nhận biết là vô cùng hạn chế. Khả năng phân biệt 2 gam màu được phát huy bởi 2 cơ quan thụ cảm nằm trong mắt. Mặc dù 2 cơ quan này có vai trò phân biệt độ đậm nhạt giữa các màu sắc, nhưng số lượng gam màu mà chúng xác định được là vô cùng ít ỏi. Đây còn được gọi là tình trạng mù màu ở người. Chỉ cần làm thử một thí nghiệm, chúng ta sẽ hiểu được cách mà những loài linh trưởng trước đây đã quan sát các sự vật. Ngay bây giờ, chúng ta sẽ thực hiện một thí nghiệm với vài loại quả quen thuộc. Đó là chuối, xoài, thanh long và chôm chôm. Cặp kính đặc biệt này sẽ giúp tôi nhìn thấy những màu sắc mà các loài vật thuở xưa đã nhận biết được. Chỉ cần đeo nó, màu hồng đã chuyển thành màu xanh lá cây rồi. Vậy là cách các loài động vật xa xưa nhìn sự vật hoàn toàn khác so với chúng ta. Màu vàng cũng biến thành màu xanh. Bạn thấy không? Khi chúng ta đeo chiếc kính này vào, mọi sắc màu đều thay đổi. Lý do bởi cặp kính này được cấu tạo dựa trên khả năng phân biệt 2 sắc tố thay vì 3 sắc tố thông thường. Đối với các loài linh trưởng, để nhận biết màu đỏ, thị giác của chúng đã phải đạt tới bước tiến hóa lớn. Các tế bào nhận kích thích ánh sáng nằm tại võng mạc và có cấu tạo hình chóp. Cứ 1 mm vuông lại xuất hiện 150.000 tế bào này. Thuở sơ khai, những loài động vật có vú chỉ có thể phân biệt được màu xanh lá cây và màu xanh da trời. Về cơ bản, chúng bị mù màu. Động vật linh trưởng đã đạt bước phát triển cao hơn, chúng có thể nhận biết màu đỏ. Chính vì vậy, giờ đây chúng đã có thể chọn lựa những loại quả chín mọng. Khả năng phân biệt màu sắc đem lại rất nhiều lợi ích cho các loài linh trưởng, đồng thời nó tạo tiền đề cho quá trình tiến hóa của loài động vật này. Đó cũng chính là lý do vì sao mà ngày nay, con người chúng ta có thể sở hữu khả năng phân biệt màu sắc. Chúng ta nhận biết được những cầu vồng đa sắc và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của chúng. Xuất hiện từ khoảng 140 triệu năm về trước, những loài hoa đã làm thay đổi hoàn toàn trái đất của chúng ta. Chúng dần thống trị thế giới thực vật và tô điểm thêm cho vẻ đẹp của những vùng đất. Quan trọng hơn, đó là những loài hoa đã tạo tiền đề cho sự tiến hóa của các loài động vật, đặc biệt là các loài linh trưởng, từ đó đánh dấu sự xuất hiện của loài người chúng ta. Trong tập tiếp theo của series này, chúng ta sẽ khám phá những cuộc chiến lớn giữa các khu rừng với đối thủ nguy hiểm nhất của chúng, loài cỏ dại. Những cuộc xung đột này căng thẳng tới mức có thể khiến cho cả thế giới chìm trong biển lửa. Kẻ chiến thắng đã buộc loài vượn, tổ tiên của chúng ta phải rời những khu rừng và tới các vùng hoang mạc sinh sống. Quá trình tiến hóa bắt đầu tạo tiền đề cho sự ra đời của nền văn minh nhân loại.